Chào mừng các bạn đến với kênh. Hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn bộ tranh 70 cây thuốc nam do Bộ Y tế ban hành kèm theo quyết định số 4664 QĐ BIT ngày 7 tháng 11 năm 2014. 36 cây cá đầu ngựa có tên khác là thương nhị, thuộc họ cúc. Bộ phận dùng là quả già, công năng chủ trị là tiêu độc sát trùng, tán phong, thông khiếu, trừ thấp, chữa phong hàn, đau đầu, chân tay co rút, đau khớp, mũi chảy, nước hôi, mài đai, lở ngứa, tràn nhạt, mụn nhọt, mặt ngứa. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 g sát uống. 37 khổ sâm cho lá, còn có tên khác là khổ sâm bát bộ, cù đàn, co chạy đón, thuộc họ thầu dầu. Bộ phận dùng là lá và cành, thu hái khi cây đang có hoa, phơi khô. Công năng chủ trị thanh nhiệt, giải độc, sát trùng, chữa viêm lét dạ dày, tiêu hóa kém, nhọt, lở lát và da viêm mũi. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 15 đến 20 g sát uống, dùng ngoài lấy nước sắc để rửa, chữa mụn nhọt, lở ngứa. 38 cây kim ngân, còn có tên khác là dây nhãn đông, dừa giang khàn, bóc kim ngàn, thuộc họ kim ngân. Bộ phận dùng là thân, lá và hoa. Công năng chủ trị thanh nhiệt, giải độc, tán phong nhiệt, chữa mụn nhọt, về đai, lở ngứa, diệt độc ban sở, dị ứng ly, cảm mạo phong nhiệt, ho do phế nhiệt, viêm mũi dị ứng. Liều dùng và cách dùng: kim ngân được dùng riêng hay phối hợp với nhiều vị thuốc khác. Ngày dùng 4 đến 6 g đối với hoa, 15 đến 30 g đối với cành và lá. Dùng dưới dạng thuốc sát uống, thuốc hãm hoặc hoàn tán. 39 cây kim tiện thảo, còn có tên khác là đồng tiền long, mắt trâu, bãi rồng, thuộc họ đậu. Bộ phận dùng: bộ phận trên mặt đất. Công năng chủ trị thanh nhiệt, trừ thấp, lợi tiểu, thông lâm, chữa sỏi đường, tiết niệu, đái buốt, viêm gan, vàng da, phù thủng. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 15 đến 30 g sát uống. 40 cây kinh giới, còn có tên khác là khương giới, giả tô, giả nát hô, thuộc họ bạc hà. Bộ phận dùng là bộ phận trên mặt đất. Công năng chủ trị giải biểu, phu phong, chỉ ngứa, chữa cảm mạo, sốt, nhức đầu, hoa mắt, viêm họng, ngứa, phong trúng kinh lạc. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 g dạng khô, sát hoặc hãm uống. Khi sau đang được dùng chữa ban huyết, rong kinh, thổ huyết, chảy máu cam, đại tiện ra máu. Ngày dùng 6 đến 12 g sát hoặc hãm uống. 41 cây lá lốt, còn có tên khác là tắc bắp, thuộc họ hồ tiêu. Bộ phận dùng là dùng toàn cây. Công năng chủ trị ôn trung, tán hàn, hạ khí, trị thông, trừ phong thấp, kiện vị, tiêu cực, chỉ ẩu, chữa chứng phong thấp, thấp khớp mạng, đau lưng, đau khớp, đau nhức xương, tay chân tê bại, rối loạn tiêu hóa, nôn mửa đầy hơi, trước bụng, tiêu chảy, đau đầu, đau nhức răng, chảy nước mũi hôi, ra mùa hôi tai. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 8 đến 12 g khô, 15 đến 30 g tươi, sát uống, chia 2 đến 3 lần. 42 cây mã đề, còn có tên khác là xà tiền, bông mã đề, thuộc họ mã đề. Bộ phận dùng là lá và hạt. Công năng chủ trị thanh thấp nhiệt, lợi tiểu, thông lâm, chỉ huyết, chữa ho lâu ngày, viêm khí quản, viêm thận và bàng quang, đau dạ dày, bí tiểu tiện ra máu hoặc ra sọ tiết niệu, phù thủng, chảy máu cam. Dùng ngoài lá mã đề có tác dụng
làm mụn nhọt, chống vỡ, mau lành. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 10 đến 12 g toàn cây, 6 đến 12 g dạng hạt, sắc uống. Dùng ngoài da lấy mã đề, lượng vừa đủ. Giả nắp đắp vào nơi có mụn. 43. Cây mạch môn, còn có tên khác là mạch môn đông, mạch đông, tóc tiên, cỏ lăng. Thuộc họ mạch môn, bộ phận dùng: rễ củ, phơi khô hay sấy khô. Công năng chủ trị: dưỡng vị, sinh tân, vận phế, thanh tâm, chữa phế nhiệt do âm hư, ho khan, ho lao, tăng dịch hư tổn, tâm phiền, mất ngủ, tiêu khát, táo bón. Liều dùng cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 g sắc uống. 44. Cây măng tưới, còn có tên khác là lan thảo, hương thảo. Thuộc họ cốc, bộ phận dùng: phần trên mặt đất, phơi hay sấy khô. Công năng chủ trị: hoạt huyết, tán ứ, lợi thủy, tiêu thủng, sát trùng, chữa kinh nguyệt không đều, phụ nữ sau sinh, huyết ứ, phụ thủng, mụn nhọt, lở ngứa ngoài da. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 g sắc uống. Dùng ngoài cả cây, giả nắp đắp vào mụn nhọt, lở ngứa. 45. Cây mỏ quạ, còn có tên khác là hoàng hồ, hoàng lồ, xiên phá thạch. Thuộc họ dâu tằm, bộ phận dùng là lá và rễ. Công năng chủ trị: sát trùng, chỉ thống, chỉ ho, chữa vết thương phần mềm, ho ra máu. Liều dùng và cách dùng: lá tươi 100 đến 200 g tùy theo vết thương. Bỏ găng lá, giả nhỏ đắp lên vết thương. 46. Cây mơ tam thể, còn có tên khác là mơ long, họ cà phê. Bộ phận dùng là lá. Công năng chủ trị: thanh nhiệt, giải độc, chữa lị, trực khuẩn. Liều dùng và cách dùng: lá tươi 30 đến 50 g, lau sạch, thái nhỏ, trộn với trứng gà, bạp vào lá chuối, đêm nướng, quẹt áp chảo cho chín, ngày 2 đến 3 lần, trong 5 đến 8 ngày. 47. Cây nón, còn có tên khác là lá nón, nón hoa trắng. Thuộc họ thủy tiên, bộ phận dùng là lá, thân, hành. Công năng chủ trị: hoạt huyết, giảm đau, chữa sưng, tụ máu, bong gân, sai khớp do ngã, chữa thấp khớp, nhức mỏi. Liều dùng cách dùng: lá nón, hơ nón đắp vào chỗ tụ máu, bong gân, sưng tấy. 48. Cây ngải cứu, còn có tên khác là thuốc cứu, ngải diệp, nhã ngải, quá xú, co linh đi. Thuộc họ cốt, bộ phận dùng, bộ phận trên mặt đất. Công năng chủ trị: chỉ quyết, trừ hàn thấp, điều kinh, an thai, chữa phong tắc, kinh nguyệt không đều, ban kinh, trong huyết, khí hư, bạch đớ. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 g sát và cảm uống. Ngoài ra còn dùng làm ngải nhung để làm thuốc cứu. 49. Cây nghệ, còn có tên khác là nghệ vàng, hương hoàng, co hem, co khẩn miệng. Thuộc họ gân, bộ phận dùng là thân, rễ, củ. Công năng chủ trị: hương hoàng, củ cái, có tác dụng hành khí, phá huyết, thông kinh, chỉ thông sinh cơ, chữa kinh nguyệt không đều, bế kinh, ứ máu, bụng ngập, bụng trướng, đau nhức, đau mãn sườn sau khi đẻ, máu xấu không ra, kết hồn, đau bụng, viêm lết dạ dày, vết thương lâu lì miệng. Út kim, có tác dụng hành khí, giải uất, hành huyết, phá ứ, chỉ quyết, lợi mật, chữa bổ huyết, ra máu cam, đái ra máu, huyết ứ, mãn sườn đau, viêm gan, hoàng đảm, xơ gan. Liều dùng cách dùng: hương hoàng, ngày dùng 6 đến 12 g, danh thuốc sát khuẩn bột, chia làm 2 đến 3 lần. Út kim, ngày dùng 2 đến 10 g, danh thuốc bột, chia 2 đến 3 lần. Nghệ tươi nhã, nhỏ bát lấy nước, bôi vào mụn nhọt, viêm, tẩy lỡ, lát ngoài da, bôi lên các mụn mới, khỏa, giúp cháo lên da non, làm mờ sẹo.
50. Cây ngũ giá bì trắng chim, còn có tên khác là cây trắng chim, cây đán, cây làng, sâm non, thuộc họ ngũ gia. Bộ phận dùng là võ than, công năng chủ trị khu phong trừ thấp, mạnh gân cốt, chữa đau lưng, đau xương do hàn thấp. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 10 đến 20 g sắc uống. 51. Cây nhân trần, còn có tên khác là trà cát, trà nậu, tiếng hương, thuộc họ hoa mỏm chó. Bộ phận dùng là bộ phận trên mặt đất, công năng chủ trị thanh nhiệt, lợi thấp, thoái hoàn, chữa viêm gan virus, viêm túi mật, vàng da, sốt nóng, tiểu tiện không thông, phụ nữ sau đẻ kém ăn. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 10 đến 15 g sắc uống. 52. Cây nhót, còn có tên khác là cây lót, hầu đầu tử, thuộc họ nhót. Bộ phận dùng là lá, quả và rễ, công năng chủ trị chỉ khát, bình xuyển, chỉ tả, chữa hen suyễn, lị trực khuẩn và tiêu chảy. Liều lượng và cách dùng: lá tươi từ 20 đến 30 g hoặc lá khô từ 6 đến 12 g, thái nhỏ sau vàng, sát với 400 ml nước, còn lại 100 ml chia 2 lần uống trong ngày để nấu nước 8 muỗng nhọt. 53. Cây ẩu, tên khác còn gọi là ủi, phân thạch lựu, thuộc họ sim. Bộ phận dùng là lá và quả, công năng chủ trị sáp trường, chi tả, chữa tiêu chảy. Liều lượng, cách dùng: dùng quả xanh nhai, nuốt nước nhả bã, ngày 15 đến 20 g, búp non, 2 lá non, sát uống. 54. Cây phàn đan, còn có tên khác là nổ, đậu, phong diệp, thuộc họ thầu dâu. Bộ phận dùng là lá, vỏ, thân cây, công năng chủ trị sáp trường, chi tả, chữa tiêu chảy. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 15 đến 20 g, búp non, 2 lá non, sát uống. 55. Cây quýt, còn có tên khác là quýt sim, quốc thực, thuộc họ cam. Bộ phận dùng là lá, vỏ, quả, hạt, công năng chủ trị trần bì, có tác dụng hành khí, tấu thấp, quá giọt, quá đờm, chữa an thông tiêu, đau bụng, nôn mửa, ho tức ngực, nhiều đờm. Thanh bì là vỏ quả còn xanh, có tác dụng sơ căng, phá khí, tán kết, tiêu đờm, chữa ngực, sườn, đau tức. Hạt quýt là quốc hạt, có tác dụng hành khí, tán kết, chỉ thông, chữa sa ruột, biểu sưng đau, đau lưng, viêm tuyến vú. Lá quýt hay là quốc diệp có tác dụng sơ căng, hành khí, quá đờm, chữa ngực, đau tức, ho, sưng vú. Liều lượng và cách dùng: trần bì ngày dùng 4 đến 12 g, dạng sát hoặc tán. Thanh bì ngày dùng 3 đến 9 g, hạt quýt ngày dùng 3 đến 9 g, lá quýt ngày dùng 10 đến 20 lá, sắc uống. 56. Cây rau má, còn có tên khác là liên tiền thảo, thuộc họ hoa tán. Bộ phận dùng là cả cây, công năng chủ trị thanh nhiệt, trừ thấp, giải độc, tiêu viêm, chữa sốt, mụn nhọt, vàng da, thổ huyết, chảy máu cam, táo bón, ho, tiểu tiện, rát buốt. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 30 đến 40 g tươi, vò nát, vát lấy nước hoặc giận khô, sát uống. Có thể dùng phối hợp với cỏ nhỏ nầu, có tác dụng cầm máu.
57. Cây rau mèo, còn có tên khác là cây bông bạc. Họ hoa mâu, bộ phận dùng, phần trên mặt đất, công năng chủ trị thanh lợi thấp nhiệt, lợi tiểu, chữa viêm thận, viêm bàng quang, sỏi thận, viêm gan. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 5 đến 6 gram, dạng thuốc sắc. 58. Cây rau sam, còn có tên khác là mã sĩ hiện, thuộc họ rau sam, bộ phận dùng là phần trên mặt đất, công năng chủ trị thanh nhiệt, giải độc, chỉ lỵ, chữa mụn nhọt, nước an chân, kiết lỵ, tiểu buốt, tiểu ra máu. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 9 đến 12 gram, dạng sát, dùng ngoài 30 đến 60 gram tươi, và đáp vào nơi bị bệnh. 59. Cây sả, thuộc họ lúa, bộ phận dùng thân, rễ và lá, công năng chủ trị phát hãn, lợi tiểu, hạ khí, tiêu đờm, chữa cảm sốt, đau bụng, đầy hơi, trước bụng, nôn mửa, ho nhiều đờm. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 9 gram, dạng rễ, dạng hõm, sát, uống. 60. Cây xài đất, còn có tên là cúc nháp, ngổ núi, tăng xa, thuộc họ cúc, bộ phận dùng, bộ phận trên mặt đất, công năng chủ trị thanh nhiệt, giải độc, tiêu viêm, chữa viêm tấy, mụn nhọt, nhiễm trùng, chốc đầu, lở ngứa, dị ứng. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 50 đến 100 gram tươi, giã nát, hòa thêm nước, gặn uống, bả đáp vào chỗ sưng tấy. Dùng dạng khô 20 đến 40 gram, sát với 400 ml nước đun sâu còn 100 ml. Uống làm 2 đến 3 lần trong ngày. Trẻ em tùy tuổi uống 1/3 đến 1/2 liều lượng người lớn. 61. Cây sáng dây, có tên khác là cát can, thuộc họ đậu, bộ phận dùng là gồm rễ củ, cạo vỏ phơi khô hoặc sấy khô, công năng chủ trị giải cơ, hóa nhiệt, sinh tăng, chỉ khớp, thấu chặn, chỉ tả, chữa cảm sốt, phân nhiệt, cổ gái cứng đau, sở thủy đậu, bon chẳng mọc không đều, kiết lỵ kèm theo sốt, khát nước. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 9 đến 15 gram, dạng sát uống. 62. Là cây sim, tên khác là hồng sim, đầu kim nương, họ sim, bộ phận dùng bắp non, lá, nụ hoa, quả chín, công năng chủ trị chỉ quyết, lợi thấp, chi tả, giải độc, chữa đau bụng, tiêu chảy, lì trực khuẩn. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 8 đến 16 gram, thái nhỏ, sát với 200 ml nước còn 50 ml, chia 2 lần uống trong ngày, dùng ngoài sát lá, chữa vết thương. 63. Cây thiên môn đông, tên khác là thiên môn, thiên đông, tóc tiên leo, họ thiên môn đông, bộ phận dùng rễ củ, đồ chín, bỏ vỏ, rút lõa, phơi khô hoặc sấy khô, công năng chủ trị tư âm, sinh tăng, nhuận táo, thanh phế, quá đờm, chữa ho, sốt do phế nhiệt, tăng dịch, hao tổn, táo bón. Liều dùng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 gram, sắc uống. 64. Cây tía tô, tên khác là bạc hà, bộ phận dùng là lá, hạt chín, cành phơi khô hoặc sấy khô, công năng chủ trị hành khí, khoan trung, chỉ thông, âm thai, chữa khí uất, vùng ngực, ngực sườn, đau tức, thượng vị đau, tự hơi, nôn mửa. Lá và cành tía tô chữa động thai. Hạt tía tô, tô tử, giảm ho, trừ đàm. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 5 đến 9 gram, sát uống. 65. Cây trắc bách diệp, tên khác là trắc bá, bá tử, co tổng bét, họ hoàng đàn, bộ phận dùng lá, nhân hạt, công năng chủ trị lá sau, trái, có tác dụng lương huyết, cầm máu, trừ thấp nhiệt, chữa ho ra máu, đại tiện ra máu, chảy máu cam, rong kinh, rong huyết. Hạt trắc bách diệp là bá tử nhân, có tác dụng bổ tâm, định thần, chi hạn, nhuận táo, thông tiện, chữa hầu hợp, mất ngủ, hai quay, người yếu tâm hư. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 6 đến 12 gram đối với lá. Bá tử nhân ngày dùng 4 đến 12 gram. Trắc bách diệp sau trái ngày dùng 10 đến 20 gram, sắc uống.
66. Trinh nữ hoàng cung có tên khác là tỏi lơ lá rộng. Họ thủy tiên, bộ phận dùng là lá, công năng chủ trị tiêu ung, bài nùng, hỗ trợ chữa ung thư vú, ung thư cổ tử cung, ung thư tuyến tiền liệt. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 3 đến 5 gram sau vàng sắc uống. 67 là xạ cam, tên khác là rẽ quạt, lưỡi đàm. Họ lá đơn. Bộ phận dùng: thân rễ lá, công năng chủ trị thanh nhiệt, giải độc, hóa đàm, bình xuyển, chữa viêm họng, viêm amidan có mũ, ho nhiều đờm, khản tiếng, viêm tắc tiếng vú, tắc tia sữa. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 3 đến 6 gram dạng khô sắc uống, 10 đến 20 gram lấy nước ngậm và nuốt dần. Bả hơ nám, đáp vào cổ. 68. Cây xích Đồng Nam có tên khác là mò, hoa đỏ, lẹo cái. Họ cỏ roi ngựa. Bộ phận dùng: toàn thân phơi, quạt sấy khô, có thể dùng tươi, công năng chủ trị hành khí, hoạt huyết, tiêu viêm, chỉ thống, chữa khí hư, viêm cổ tử cung, kinh nguyệt không đều, vàng da mụn lở, khớp xương đau nhức, đau lưng. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 15 đến 20 gram sát hoặc nấu cao uống. Lá tươi giã nát, quạt ép lấy nước rửa vết thương, bỏng, mụn lở. 69. Cây xiên tâm liên có tên khác là công cảm, làm hạch liên, bộ động thảo, thuộc họ oro. Bộ phận dùng: bộ phận trên mặt đất, công năng chủ trị thanh nhiệt, giải độc, tiêu viêm, chỉ thống, chữa lị cấp tính, viêm dạ dày, cảm mạo, phát sốt, viêm họng, viêm amidan, viêm gan virus, mụn nhọt. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 4 đến 16 gram dạng sắc hoặc tán. 70 là cây ý dĩ, tên khác là bo bo hoặc cường gạo, thuộc họ lúa. Bộ phận dùng là hạt, công năng chủ trị kiện tỳ, bổ phế, thanh nhiệt, thẩm thấp, chữa phù thủng, tứ khí, dĩa chảy do tỳ hư, phong thấp lâu ngày không khỏi, gân cơ co quắp, khó vận động. Liều lượng và cách dùng: ngày dùng 8 đến 30 gram sắc uống, thường phối hợp với các vị thuốc khác. Tiếp theo mời các bạn xem nhiều loại cây thuốc khác trong các video sau. Xin chân thành.